Hi, chào mọi người đã đến với kênh đi mua rửa nha. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho mọi người móc một chiếc tủ xếp tầng xinh xắn như này nha. Nguyên liệu mình sử dụng là len Fiber. Len này thì mình sử dụng khoảng hơn 200g nha. Kim 4.0mm. Và phần đế. Để móc phần tủi thì ta sẽ chập 3 sợi. Mọi người có thể nhìn theo video và làm theo nha. Đây là phần chập 3. Khi mà hết phần chập 3 thì ta sẽ tiếp tục luồn phần dây qua. Cứ tiếp tục như vậy. Đầu tiên thì ta sẽ tạo một nút thắt. Sau đó tại vị trí này, ta sẽ luồn phần len qua. Lên một mũi bỉnh. Sau đó thì ta tiếp tục móc vào lỗ này một mũi đơn. Ở vị trí lỗ kế tiếp thì ta sẽ móc vào đây là 3 mũi đơn vào chung một lỗ này nha. Lỗ tiếp theo ta sẽ móc là 2 mũi đơn chung một chân. Lỗ kế tiếp thì ta cũng sẽ móc là 2 mũi đơn chung một chân.
Lỗ tiếp theo ta sẽ móc vào đây là 3 mũi đơn chung một chân. Ở đoạn này thì trong video mình có móc sai, mọi người có thể nghe theo phần thoại của mình hoặc là xem ở phần nốt phía bên tay trái nha. Sau khi mà móc xong 3 mũi đơn chung một chân thì 3 lỗ kế tiếp ta sẽ móc vào mỗi lỗ là một mũi tăng. Và sau mỗi khi mà móc xong 3 mũi tăng thì chân kế tiếp ta sẽ móc 3 mũi đơn chung một chân. Và 13 chân tiếp theo thì ta sẽ móc vào đây là mỗi chân một mũi tăng hay là 2 mũi đơn chung một chân đấy. Ta sẽ gọi là mũi tăng. Sau khi mà móc xong 13 mũi tăng, chân kế tiếp ta sẽ móc vào đây là 3 mũi đơn chung một chân. Phần này thì trong video mình có làm đúng, mọi người có thể làm theo nha. Ba mũi đơn chung một chân. Hai lỗ kế tiếp thì ta sẽ móc vào đây là mỗi lỗ là một mũi tăng.
kế tiếp thì ta sẽ móc là 3 mũi đơn chung một chân. Ba chân tiếp theo ta móc vào mỗi chân là một mũi tăng. Chân kế tiếp ta móc 3 mũi đơn vào cùng một chân. Và 13 lỗ tiếp theo thì ta sẽ móc vào mỗi lỗ là một mũi tăng. Sau khi mà móc xong 13 mũi tăng thì ta sẽ móc một mũi đơn vào lỗ đầu tiên. Kết thúc hàng thứ nhất thì ta sẽ móc một mũi trượt vào chân đầu tiên để kết hàng. Sau đó ta lên một mũi bính để bắt đầu hàng tiếp theo, hàng thứ hai. Ở hàng thứ hai thì mỗi chân thì ta sẽ móc là một mũi đơn. Ta móc vào mỗi chân là một mũi đơn. Ta sẽ làm tương tự cho đến cuối hàng. Và kết thúc hàng thứ hai thì ta sẽ trượt kết hàng. Lên một mũi bính để bắt đầu hàng thứ ba. Từ hàng thứ 3 đến hàng thứ 11 thì ta cũng sẽ móc tương tự như hàng thứ hai. Mỗi chân ta sẽ móc là một mũi đơn, móc cho đến cuối hàng. Sau khi mà móc xong hàng 11 thì ta sẽ móc một mũi trượt vào chân mũi đơn đầu tiên để kết hàng và lên một mũi bính để bắt đầu hàng 12. Ở hàng 12 thì ta sẽ móc các mũi BLO là các cành ở phía bên trong. Mỗi chân thì ta sẽ có 2 cành bên ngoài và cành bên trong. Thì thay vì ta móc vào cả 2 cành thì ta sẽ móc vào cành bên trong nha.
ta sẽ móc vào cạnh bên trong là một mũi đơn. Tương tự như vậy, ta móc các chân kế tiếp cùng mỗi chân là một mũi đơn, ta móc vào cạnh bên trong. Ta sẽ lặp lại cho đến cuối hàng. Kết thúc hàng 12, ta sẽ trượt kết hàng lên một mũi bỉnh để bắt đầu hàng 13. Ở hàng 13 thì ta cũng sẽ móc tương tự. Ta sẽ móc qua hai cạnh của chân, móc vào mỗi chân là một mũi đơn. Ta móc mũi đơn cho đến cuối hàng và móc cho đến hàng 18. Tương tự như vậy thì hàng 19 ta cũng sẽ móc các mũi là BLO. Hàng 20 đến hàng 25 thì ta sẽ móc các mũi đơn. Và hàng 26 ta sẽ móc các mũi BLO. Và cuối cùng là hàng 27 ta móc các mũi đơn. Sau khi mà móc xong đến hàng 27 thì ta sẽ móc một mũi trượt để kết hàng. Để bắt đầu hàng 28 thì đầu tiên ta sẽ lên là 5 mũi bính. 2, 3, 4 và 5 mũi bính. Ta sẽ bỏ qua hai chân mũi và móc vào chân thứ 3 một mũi kép đơn. Tiếp tục lên 2 mũi bính. Bỏ qua hai chân mũi và móc vào chân thứ 3 một mũi kép đơn. Lên 2 mũi bính. Bỏ qua hai chân mũi. Móc vào chân kế tiếp một mũi kết đơn. Lên 2 mũi bính. Ta sẽ lặp lại tương tự cho đến cuối hàng nha. Kết thúc hàng 28 thì ta sẽ móc một mũi trượt vào chân mũi bính thứ 3 để kết hàng. Bắt đầu hàng 29 thì ta sẽ móc một mũi trượt vào khoảng trống. Lên một mũi bính. Tiếp tục móc vào khoảng trống một mũi đơn. Ở khoảng trống kế tiếp, ta sẽ móc vào đây là một mũi kép. Sau đó lên một mũi bính. Sau đó thì ta sẽ luồn qua hai chân này. Ta móc một mũi đơn. Tiếp tục móc mũi kép vào khoảng trống đó.
Lên một mũi bính, luồn qua hai chân này, móc một mũi đơn. Ta sẽ làm tương tự thêm 3 lần như vậy nha. Sau khi mà móc xong 5 cùng mũi kép ở trong khoảng trống này thì ở khoảng trống tiếp theo ta sẽ móc một mũi đơn. Sau đó thì ta sẽ lặp lại các cùm là một mũi đơn, sau đó cùng mũi kép. Ta lặp lại cho đến cuối hàng. Sau khi mà móc xong hàng 29 thì ta sẽ trừ kết hàng. Ta lên một mũi bính và cắt len. Ở phần len thừa này thì ta sẽ dùng kim để giấu đi nha. Tiếp theo thì ta sẽ móc đến phần bèo. Ta sẽ xoay phần tủi lại và móc vào đây. Ở phần bèo thì ta sẽ không chập 3 sợi mà ta chỉ dùng một sợi phi vờ thôi nha. Ta sẽ móc vào các hàng BLO. Đầu tiên thì ta sẽ làm một nút thắt. Ta móc vào chân bất kỳ. Ta trượt phần nút thắt qua. Hàng đầu tiên thì ta sẽ lên 4 mũi bính. Tiếp tục cũng ở chân này ta sẽ móc vào đây là một mũi kép đơn. Ta sẽ móc kèm với phần len thừa nha. Lên một mũi bính. Chân kế tiếp ta móc một mũi kép đơn. Lên một bính. Tương tự các chân tiếp theo thì mỗi chân ta cũng sẽ móc làm một mũi kép, sau đó ta sẽ lên một bính.
Ta sẽ lặp lại công thức này cho đến cuối hàng nha. Kết thúc hàng đầu tiên thì ta sẽ móc một mũi trượt vào chân mũi biển thứ 3 để bắt đầu hàng thứ 2. Bắt đầu hàng thứ 2 ta lên 4 mũi bính. Tiếp theo thì ta sẽ móc một mũi kép vào chân mũi kép của hàng đầu tiên. Sau đó ta lên một mũi bính. Tiếp tục móc vào chân mũi kép kế tiếp một mũi kép. Lên một mũi bính. Tiếp tục móc mũi kép vào chân mũi kép kế tiếp. Sau đó lên một mũi bính. Tiếp tục lặp lại công thức một mũi kép, một mũi bính cho đến cuối hàng nha. Kết thúc hàng thứ 2 thì ta sẽ trượt kết hàng vào chân mũi bính thứ 3 để bắt đầu hàng thứ 3. Lên 4 mũi bính. Sau đó ta móc một mũi kép vào khoảng trống. Lên một mũi bính. Tiếp tục móc một mũi kép vào chân mũi kép của hàng kế trước đó. Lên một mũi bính. Tiếp theo móc một mũi kép vào khoảng trống. Lên một mũi bính. Tiếp tục móc một mũi kép vào chân mũi kép của hàng trước đó và lên một bính. Tiếp tục móc một mũi kép vào khoảng trống. Lên một bính. Ta sẽ lặp lại tương tự như vậy cho đến cuối hàng nha. Ta sẽ trượt kết hàng vào chân mũi bính thứ 3 để kết thúc hàng thứ 3. Lên 4 mũi bính để bắt đầu hàng thứ 4. Hàng thứ 4 thì ta sẽ móc tương tự như hàng thứ 2. Và hàng thứ 5 ta móc tương tự như hàng thứ 3. Sau khi mà móc xong hàng thứ 5 thì ta sẽ trượt kết hàng. Lên một mũi bính và cắt lên. Vậy là ta đã hoàn thành xong một phần bèo. Ta sẽ móc tương tự cho 2 phần bèo ở phía trên nha. Sau khi mà móc xong các phần bèo thì ta sẽ dùng kim để mà giấu đi phần cái len thừa. Ta sẽ giấu tương tự cho các phần len thừa còn lại nha.
Sau khi móc xong phần dây thắt thì ta sẽ móc đến phần túi. Ta cũng sẽ chập 3 sợi. Đầu tiên thì ta tạo một nút thắt. Sau đó thì ta sẽ lên các mũi bính. Mình sẽ móc từng khoảng 120 đến 140 mũi bính nha. Sau khi mà móc xong phần dây thắt thì ta sẽ cắt len. Ta dùng kim để luồn dây thắt vào trong phần túi. Tiếp đến thì ta sẽ luồn dây thắt vào cái dây rút nha.
Cuối cùng là ta gắn dây đeo vào. Khi hoàn thiện xong thì mọi người nhận được một thành phẩm khá là xinh xắn như này nha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi và lắng nghe video của mình. Bye bye.